Trong đoạn video này là những chia sẻ của sư Thích Minh Tuệ. Lúc ấy, Ngài chưa được nổi tiếng, mời các bạn cùng lắng nghe nha. Đây con phải đi lên đây nè, tối hôm qua mọi thứ là con bình thường hết nha. Nhưng mà tối hôm qua con nằm ngủ á, con thấy kiểu như là cá rất là nhiều luôn, mà cá bự không à. Mà kiểu như là người ta đem tới để kêu con giết á, và con để làm thịt á. Thì sau khi một cái giấc mơ đó con tỉnh dậy, toàn bộ con người con giống như là nó không có còn cái sức lực nào hết á, mệt mỏi cứ đờ đẫn rồi sáng giờ. Thì con không biết cái điều đó nó có gọi là có người ta báo trước cho mình cái gì hay là gì không sư? Cái điều mà làm thế cho mình trong cái giấc mộng ấy thì có khi có cái nghiệp nào đó hay là cái gì nó làm cho mình mệt mỏi, hay là đem cá, hay là nghề nghiệp gì đó. Dạ cái nghề của con là làm bếp. Làm bếp rồi đem cá tới, rồi là cái nhân duyên đó rồi mình sát sanh. Sát sanh rồi làm hại cho mình, rồi làm cho mình không được an lạc nữa, nó mệt mỏi. Nhưng mà mình từ nay trở đi mình biết được cái đấy báo cho mình, rồi mình đừng có làm cái sát sanh nữa. Từ bỏ sát sanh thì nó được an lạc, sống cái từ bi, chứ không làm tạo mấy cái nghiệp ác cái đó rồi nó không có nên. Nên anh phải biết như thế là được. Sư biết sao không? Bởi vì con bỏ nghề bếp từ năm đồng hành cùng với nhau, cả nhà cũng biết luôn á, là lúc đó là con không có sát sanh gì hết á. Sau khi con quay trở lại nghề bếp á, thì con may mắn được vào những cái nhà hàng, những cái nơi là không có giết chóc, giết mổ bất cứ một cái gì hết, chỉ là đồ người ta mua sẵn nó ngồi về mình nấu thôi. Cụ thể kể về như cái nhà hàng này cũng vậy. Nhà hàng con, cái chỗ con đang làm nè, cũng không có sơ chế hay gì hết. Bởi vì ngày xưa á, lúc mà con mới đi lính về á, thì lúc đó con là một cái thằng kiểu như là giết tất cả mọi thứ để đi kiếm sống á. Từ giết heo nè, rồi giết bò nè, rồi giết rắn. Mà có một cái câu chuyện con cảm thấy nó rất là linh ứng luôn. Cho nhà biết lúc đó là con làm một cái nhà hàng chuyên, không phải là chuyên nhưng mà có làm rắn là những cái loại rắn độc ở cái nhà sư, như rắn hổ mang rồi hổ đốc rồi này nọ. Thì có một con như vậy là con biểu diễn con làm tại bàn là 500.000. Nhưng mà ngày hôm đó con làm 7 con liên tiếp luôn. Tới con thứ 8 thì con vô tình con thấy ở trên đầu rắn có một cái mèo đỏ. Rắn con màu. Dạ thì con mới ngưng, con không làm nữa. Thì tối đó về là con nằm mơ con thấy rắn luôn. Thì sau đêm đó là con nghiệm là từ đây đổi về sau con không làm nữa. Con không giết chóc, con không gì nữa. Nếu tổ thương con thì tổ cho con trên cái con người đường nghề bếp của con á, suôn sẻ mọi thứ. Về từ đó đổi về sau là mọi thứ nó cứ đều là con làm bình thường hết. Nhưng mà tự nhiên tối hôm qua con lại thấy những cái cảnh mình giết chóc, đập đầu cá, đập đầu tự nhiên con sợ. Sáng dậy con cực kỳ mệt luôn. Sáng dậy vợ con hỏi ôi sao mà cứ nhìn cái mặt lờ đẫn. Xong bắt đầu sáng nay con cứ làm trong thẫn thờ á. Con nói thôi bữa nay đi lên trên núi xem thử đủ duyên để gặp những người sư ở ổng thu trên này không. Rồi xem thử, rồi bắt đầu chia sẻ với sư xem thử có một cái góp ý nào đó cho con hay không. Đó. Hỏi cái thắc mắc đó muốn cho nó mệt ấy, là giờ mình mơ về những cái giấc mơ đó nó làm cho mình mất lực, nó mệt. Có khi là đó là phước của anh còn ấy đó, giờ đến khi mà hết phước báo của mình, nghiệp nó tới nó đòi thì khi sát sanh đòi mạng hay là nghiệp nó tới thì bệnh tật tới thì mình cũng khổ nữa. Giờ mình phải làm cái điều thiện nhiều, rồi hồi hướng công đức cho những cái chúng sanh mà mình hại đấy, rắn rết rồi ấy là không, chẳng hạn như là mình sát hại cái đấy thì trước sau gì rồi mình cũng bị cái nhân quả, thì cũng để cho họ sát hại lại hả? Mình trước sau gì cũng cái nhân quả mình cũng bị như thế rồi. Giờ mình biết được rồi là từ nay trở đi thì con thì cũng là người tu hành. Anh mà đã lên đây thì cũng giống như người thân cha mẹ của con đó, con cũng nói hay là như bản thân con cũng thế, con cũng nói là bây giờ mình phải chăm chỉ làm cái điều thiện hết mức mình có thể, rồi để gọi là hồi hướng công đức cho họ, rồi mong cho họ được siêu thoát, được cái chỗ tới những cái chỗ an lành, tốt đẹp. Họ tốt đẹp thì mình cũng tốt đẹp, chứ mà họ khổ đau thì họ cũng oán thán mình. Thì không được, mình cũng đâm ra khổ đau với họ, tại vì mỗi chúng sanh là mỗi mạng sống mà. Mà mình là con người, nhưng mà súc vật đó thì hắn cũng nhiều đời, có khi là cùng con người nghiệp ác rồi tái sanh vào đó. Chứ bây giờ cái thân
thân rắn hay là thân cá, nó là cái thân ngoài như thế nhưng mà cái tâm ở trong nó lại khác, cái nghiệp ở trong nó khác. Nên là hắn đi rồi tất cả mọi cái là đều có nhân quả hết, mình biết rồi, rồi mình làm những cái điều đó rồi mình để cho họ được hạnh phúc, mình cũng được hạnh phúc. Thì những cái ảo mộng đó, những cái xấu ác đấy nó thường nó không đến với mình nữa. Mình sống được an ổn, không có nuối tiếc điều gì, mình coi như là được xoa dịu bớt cho mình, rồi giữ gìn giới nữa, giữ 5 giới cho mình ở nhà sống ở đấy. Đừng có sát sanh, đừng có trộm cắp, đừng có tà dâm, đừng có nói láo, đừng có uống rượu uống bia đó. Tuy là mình giữ không được trọn vẹn giờ cho đến trọn đời, nhưng mà mình chọn trong một tháng mình giữ một vài ngày chẳng hạn, ngày 15, 14 hay mùng 1 gì đó, nói là ngày hôm nay nguyện giữ những giới này, không làm thì có công đức hồi hướng cho những cái sinh vật mà mình sát hại, hay là khổ não nào đó, hay là những cái vị đó, thì cũng có cái cách đó để sư làm, anh làm cái công việc đó thì nó cũng giảm. Ủa sư mới đi Bình Phước về rồi, từ đây sư vô con Bình Phước rồi sư đi về là? Vâng. Sư đi hết tổng cộng hết bao nhiêu ngày rồi sư? Con đi lên Đắk Nông, con ở 1 tháng ở trên cái nghĩa địa chính thức ở trên nữa. Cả đi cả 2 tháng là 3 tháng gì, 2-3 tháng rồi. Rồi sư có bị gặp những cái tình trạng giống như ngày xưa mà sư hành bộ đi ra ngoài Bắc là bị người ta đánh rồi nữa không? Dạ, đi trên đường cái chướng ngại thì nó vẫn có, đánh thì không có, nhưng mà họ vẫn hù dọa rồi nói, nhưng mà mình thấy cái đó là cái chướng ngại của mình. Cái chướng ngại để cho mình học tập mà mình biết đấy, cho dù hù dọa hay là đánh mình hay là cái gì, mình cũng bình tĩnh, và mình cũng ước nguyện cho họ những cái điều hạnh phúc tới, chứ cho dù mình có chết mình cũng không có vì như thế mà mình bỏ cuộc học tập, tập con đường tập học của mình. Tại vì giờ mình con thì không phải là sư là thầy gì cả, cũng không có phải nhờ giáo hội hay là nhờ cha mẹ hay là nhờ bất kỳ một ai hay công an chính quyền để bảo hộ cho mình đó. Mình đi tu mình bỏ tất rồi, giờ được tốt á, thì mình cũng vui vẻ, mà được cái người ta gây khó khăn cho mình cũng vui vẻ, mình đều chấp nhận, cho mình không có lo lắng, hay là mình cũng không có sợ sệt cái điều gì, hay là không có hối tiếc nữa, cũng không có hối hận là mình đi bỏ như thế này, rồi mình không có ai bảo vệ cho mình nữa. Mình chỉ có tin vào lời Phật dạy rồi mình làm theo, mình học tập để mình con cũng như anh đó, ngày xưa ở đời sát sanh rồi làm những cái nhiều điều ác, rồi giờ đi để bỏ chút công đức với lại hồi hướng công đức ấy cho những cái nghiệp mình đã tạo ra, sửa lại, với lại tạo cái điều tốt đẹp để hướng tới một cái tương lai để giải thoát cho mình. Với lại có ai hữu duyên thì cùng học tập lẫn nhau, cùng đi lên, cùng đều giải thoát con đường Phật dạy đều tốt đẹp. Là cái của con như thế thì có chướng ngại bao nhiêu được mình cũng vui vẻ. Ngày buổi sáng xưa có đi xuống núi đi khất thực không? Dạ, sáng thì buổi sớm mới xuống núi khất thực. Sư vẫn đi khất thực. Ngày ăn bữa xuống dưới họ cho cái cơm, cái xôi hay cái bánh mì gì đó, hay là trái cây gì đó, rồi dùng xong rồi lên sống ở trên này, may y áo hay ngồi thiền, hay là tu học hay tập học cho mình tư duy những cái điều Phật dạy á. Hình như sư dùng chỉ đúng một cái bữa là buổi trưa đúng giờ ngọ sư dùng đúng không? Hay là dùng không phải là buổi trưa, không được dùng quá ngọ, nhưng mà trước giờ ngọ là dùng, trước giờ ngọ là được, khi nào cũng được. một ngày chỉ một bữa lần như vậy thôi. Từ 6 giờ cho đến 12 giờ đó là được. Nhưng mà 12 giờ thì thôi không dùng nữa. Gọi là một số thì họ dùng ngọ, nhưng mà con thì nghe trong kinh là toàn là dùng trước ngọ. Trước cái giờ 12 giờ đó, thì sau 12 giờ thì mình không ăn nữa. Nhưng mà như sư đi khất thực vậy, những cô chú mà gặp sư á, có ai mà họ cúng dường cho sư đồ mặn không? Vâng, cũng có một số sư thì họ dùng đồ mặn. Nhưng mà cái việc chay mặn thì tùy theo cái mức độ, ai dùng mặn thì họ nhận họ dùng mặn, họ im lặng về họ dùng. Nhưng mà mình không dùng được mặn thì mình nói là cho cái đồ
chay á, Dạ. đừng có cá thịt ở trong á, thì mình Dạ. nói với họ thì để lần sau họ biết họ cho. Dạ. Chứ không mình lấy về rồi mình không ăn rồi mai họ lại cho mình đồ Là ăn mang tội nữa đúng không sư? Bởi vì ở Khánh Hòa, cụ thể là quê của Hiếu á, Vâng. thì có nhiều cô chú lớn tuổi cũng như đặc biệt là những cô chú lớn tuổi á, là họ cứ quan niệm là những sư thầy là phải dùng chay. Nhưng mà theo con biết á, bởi vì con cũng đi với nhân được một khoảng thời gian rồi, thì bên hướng đạo phái bên đạo Phật của mình á thì chia ra Bắc Tông và Nam Tông. Vâng. Bắc Tông thì hình như là chắc chắn phải dùng chay rồi, còn Nam Tông hay là khất sĩ là mình miễn là cứ Phật tử cúng dường cái gì thì mình dùng cái nấy thôi, đúng không sư? Dạ, cái đấy nhưng mà khi mà mình ấy á, có Nam Tông đó họ ăn mặn đó, theo kinh nha, thì Phật không nói ăn chay hay ăn mặn ở trong đó. Nhưng mà theo cái kinh A Hàm á, bài kinh số 20 mà gọi là khai giải của Phạm Chí A Bạc á, kinh A Bạc đó thì lại nói là không được ăn thịt với uống rượu. Dạ. Thì đó là ăn chay, thì cái đấy là tùy theo lời kinh dạy thì như thế. Kinh A Hàm cũng là một bộ kinh gọi là của Đức Thế Tôn truyền tới, không phải là của ai, thì cũng dạy như thế. Thì nhưng mà ở bây giờ mình nói chuyện chay mặn thì nó không được nữa rồi, tại vì giờ như kiểu mà gà với vịt á, có trước hay có sau rồi đâm ra cãi nhau thì tốt vị nào như thế nào thì họ như thế. Ăn mặn thì họ ăn mặn rồi. Mình không nên bàn tới cái vấn đề đó. Đúng rồi, họ ăn chay thì ăn chay. Mình không có cãi nhau là tôi ăn chay là đúng hay ăn mặn là đúng được. Tại vì theo cái nguyện hạnh của họ, với lại theo cái nghiệp lực của họ. Chẳng hạn như giờ anh làm nhà hàng đó, hay là người thì nói là nên nấu đồ chay thì tốt, hay là nấu đồ mặn thì cũng được, nên là do cái học tập với lại cái phát nguyện của mình. Mình ăn chay thì mình ăn chay, mà ai ăn mặn thì ăn mặn, chứ không có bây giờ mình nói ra thì đúng sai. Tôi ăn chay là đúng hay là tôi ăn chay là sai, tại vì giờ bản thân như con đó, học vẫn chưa tới nơi. Tại vì học vẫn chưa xong là tại sao họ hỏi nữa là ông ăn chay nhưng mà ông vẫn còn tham sân si. Nhưng mà họ ăn mặn họ vẫn tham sân si, thì hai cái đều tham sân si thì đâu có gì khác nhau đâu. Nhưng mà khi mà họ ăn mặn chẳng hạn như họ nhập được định, họ hết tham sân si, thì họ lại nói ông ăn chay nhưng mà ông vẫn tham sân si, tôi ăn mặn nhưng mà tôi hết, thì mình lại không nói được. Khi mà có cái kết quả thuần thục, mà khi mà mình đạt được cái thiền định hay trí tuệ rồi, thì như quả vị Phật rồi thì mình mới nói được, họ mới nghe được. Cái giờ chưa có thì đâm ra cãi nhau. Tại vì cái kết quả nó không có. Nên là giờ theo cái phước với lại sở nguyện của họ, căn cơ của họ, thì ai muốn ăn mặn thì cứ ăn mặn, ai muốn ăn chay thì cứ ăn chay, ai muốn học Phật pháp thì hiểu nghe được kinh thì cứ học Phật pháp. Còn ai làm gì thì giờ cũng không biết là ở đâu là nói tôi là đúng, là tôi là sai được nữa. Ở đâu là chánh pháp hay là không là chánh pháp được nữa, tại vì không có ai để tu để thành chánh đẳng giác để mà nói được nữa. Phải chờ ngài Metteyya thôi. Ngài Metteyya ra rồi ngài nói thôi, chứ giờ thì chịu chết rồi. Hiểu cái khái niệm trùng tan này nó như thế nào sư? Trùng tang con thì cũng không chưa đạt được tâm minh để mà thấy, nhưng mà theo cái ấy họ nói kiểu trùng tang là chết, cái người này chết cái ngày đó, giờ đó, năm đó, rồi cái người thân quen, bà con quyến thuộc mình đến cái lượt đó rồi cũng chết đúng cái ngày giờ đó. Giống như mà cái người trước bắt người sau. Đến cái thời đó là giống như là nói là họ chết rồi, giờ như kiểu bị về lại ám lại đó. Bắt lại. Nhưng mà thực tế cái đấy thì theo cái ngày xưa ở đời họ nói như thế, thế gian họ nói như thế thôi, hay là kinh Bà La Môn như thế. Mà theo Phật ấy, thì tất cả mọi cái là đều có nhân, có duyên. Cái mệnh chung của cái cô đó hay là cái anh đó chết, tuổi thọ phước đến đó nghiệp đã tận thì không có trùng, không ai bắt được. Đến chết là chết, còn nghiệp báo, phước báo của họ còn đó thì không ai làm gì được. Tại vì tất cả mọi cái là đều do nhân quả, nhân duyên với lại phước báo. Tại vì một con người mệnh chung hay là đều
mình mà làm cái điều thiện, nợ ác thì chả ai đoạt được của mình cả. Nhưng mà do mình làm cái điều ác thì tới đó phải chết, hay là giống như mà anh sát sanh 7 con rắn đó chẳng hạn, nhưng mà đến cái kỳ đó nghiệp đã tới, kiểu gì nữa nó cũng chết, chứ không phải là trùng tang. Không cần phải trùng tang trùng thứ gì mà chết hết. Đôi lúc đó chỉ là một cái sự trùng hợp thôi đúng không? Vâng, trùng hợp với lại cái trong những cái người đó chết như thế là đều là tương ưng mệnh như thế, chẳng hạn như là tất cả mọi cái nhân duyên là khi người con đó đến thời điểm đó chết thì phải sanh vào cái nhà đó, thuộc cái làm cái con đó.